Soja bị đuổi đi rồi, giờ trong nhà còn bừa bộn hơn trước. Ông bố chồng bắt đầu trách móc bà mẹ chồng, nói bà ta không dọn dẹp nhà cửa, không nấu ăn, đến chả muốn uống cũng không có. Bà mẹ chồng nói mình phải chăm cặp song sinh, hoàn toàn không có thời gian dọn nhà và nấu ăn. Nếu ông khát thì tự đi uống nước lạnh. Ông bố chồng nói cặp song sinh giờ không quấy, bảo bà mẹ chồng tạm thời đừng để ý tới chúng, mau đi đun nước pha trà. Bà mẹ chồng nói với ông, mình đã dỗ cặp song sinh cả buổi sáng, giờ muốn nghỉ ngơi một chút, vậy mà ông lại bắt tôi đun nước pha trà, dù sao tôi cũng không làm, ông tự nghĩ cách đi. Bà ta còn nói, chưa từng thấy ai khó hầu hạ như ông. Ông bố chồng nghe vậy liền nổi giận, bắt đầu phát cáu, nói tất cả là vì bà mẹ chồng đã đuổi vợ cả đi, nên nhà mới loạn lên thế này. Nếu vợ cả còn ở đây, thì họ không bao giờ rơi vào cảnh này. Tất cả rắc rối đều do bà mẹ chồng gây ra, vì vậy bà mẹ chồng phải tự giải quyết. Nếu bà mẹ chồng giải quyết không được, thì phải đi tìm vợ cả về. Bà mẹ chồng nói với ông, tôi sẽ không đi tìm vợ cả, ai muốn được hầu hạ, thì người đó tự đi. Ông bố chồng nói, ai đuổi đi thì người đó đi tìm. Hai người lại cãi nhau, thực ra cả hai đều chỉ nghĩ một phía, dù có tìm được vợ cả, thì cô ấy cũng không quay về. Hai người cãi nhau nửa ngày, vẫn không quyết được ai sẽ đi đón vợ cả. Giờ cũng không còn sớm nữa, ông bố chồng cũng đói rồi. Ông bàn với bà mẹ chồng, ông ra vườn hái ít rau, bảo bà mẹ chồng nấu cơm cho ông. Nói xong, ông liền đứng dậy rời đi. Ông ra tới vườn rau, dùng gậy khều qua khều lại, nhưng không thấy rau nào lớn. Điều này cũng không lạ, vườn rau vốn đã nhỏ, nơ gậy nào cũng bị khều mấy lượt. Rau ăn được, đã bị ăn hết từ lâu. Ông quay lại sân mà không hái được gì, bắt đầu xem nho, xem có quả nào ăn được không. Xem mãi, cũng không thấy nho chín. Ông tức giận lẩm bẩm, nhất định phải đưa vợ cả về. Nói xong liền gọi bà mẹ chồng, bảo bà mẹ chồng nấu cho ông 2 củ khoai tây. Ông đi loanh quanh vườn một hồi, vẫn không tìm được rau ăn, lại gọi bà mẹ chồng nấu khoai, để ép bà mẹ chồng đi nấu cơm. Ông còn bế đứa bé trai lên, nói giờ trẻ con để ông trông, bảo bà mẹ chồng đi nấu ăn. Bà mẹ chồng nói, ông không thấy tôi đang pha sữa cho bé gái sao, tôi lấy đâu ra thời gian nấu khoai cho ông. Bà còn nói, ông không biết chăm trẻ, để ông trông, tôi cũng không yên tâm. Bà mẹ chồng còn đưa hộp cho bé trai, cho bé cầm chơi. Thực tế chứng minh, ông không biết dỗ trẻ, thật sự không bằng bà mẹ chồng. Ông nài nỉ hồi lâu, nhưng bà mẹ chồng vẫn không chịu nấu ăn. Giờ trong nhà chỉ còn ông và bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng trở thành người quyết định trong nhà, ngay cả ông cũng phải nghe bà ta. Vì bà mẹ chồng không nấu cơm, ông cũng chỉ có thể chịu đói. Bà mẹ chồng cho bé gái ăn xong, ông lại giục bà mẹ chồng đi nấu ăn. Bà mẹ chồng chỉ vào tủ lạnh, bảo ông mở ra xem trong đó còn gì ăn được, lấy ra ăn tạm trước, đợi tối rồi hãy nấu cơm. Ông bố chồng tức đến chịu không nổi, nói chưa từng thấy vợ nào lời như vậy. Bà đuổi người hầu của tôi đi, giờ còn không chịu nấu cơm cho tôi, dồn tôi đến đường cùng, thì tôi sẽ đuổi bà đi luôn. Bà mẹ chồng nói với ông mà đuổi tôi đi thì cứ chờ mà khóc. Lúc hai người đang cãi nhau thì bên ngoài có tiếng gõ cửa. Ông bố chồng bảo nhiếp ảnh ra mở cửa, hóa ra là Soja quay lại, đi cùng còn có cả cảnh sát. Soja vừa vào đã gọi ông bố chồng và bà mẹ chồng ra ngoài, nói có người tìm họ. Ông bố chồng thấy Soja liền hỏi, chẳng phải cô đã đi rồi sao, sao còn quay lại? Cô nghĩ dẫn theo cảnh sát tới thì tôi không dám đuổi cô à? Cảnh sát bảo ông bố chồng đừng nổi nóng, nói Soja đã tố cáo ông, nói ông ép cô đưa tiền, không đưa thì bị đuổi đi. Ông bố chồng liền phản bác, nói lời Soja không đúng, tôi đúng là có đòi tiền, nhưng đó là tiền dưỡng già, con trai tôi đưa, chỉ tạm giao cho Soja giữ, giờ tôi cần thì đòi lại. Nhưng Soja nói là không còn, rõ ràng là muốn nuốt riêng. Ông bố chồng còn nhờ cảnh sát khuyên Soja lấy tiền ra đưa cho ông, chỉ cần đưa tiền thì ông sẽ cho Soja tiếp tục ở lại. Tính toán của ông đúng là quá khôn. Ông bố chồng đúng là đánh một nước cờ hay, thậm chí còn bắt cảnh sát giúp mình đòi tiền từ Soja. Chỉ cần Soja đưa tiền, lập tức cho cô ở lại, còn đảm bảo sau này không đuổi đi nữa. Cảnh sát nói với ông, họ không có quyền ép Soja đưa tiền, chỉ riêng việc ông đuổi Soja đã là sai rồi. Dù sao cô ấy vẫn là con dâu ông, cũng chưa ly hôn với con trai ông. Ông bố chồng nói, điều đó không sai, nhưng Soja ở nhà không nghe lời, không làm theo yêu cầu của ông. Ông bảo cho con bú mẹ, thì cô lại cho uống sữa bột, một hộp sữa một tuần là hết, mà cô cũng không bỏ tiền mua. Ông đòi tiền thì cô không đưa, trong khi cô vẫn có sữa, lại không cho con bú, để sữa lãng phí như vậy. Ông cho rằng sữa mẹ bổ hơn, cho trẻ uống nhiều là tốt.
nhưng Soja nhất quyết không cho, đó chính là lãng phí. Soja nói, ở nhà ăn không đủ, trẻ con còn chẳng có gì ăn, bảo cảnh sát đừng tin lời ông, nói ông bố chồng đang nói dối, đồ ngon trong nhà đều bị ăn hết. Cảnh sát thấy ba mẹ chồng quá kích động, liền khuyên bà bình tĩnh. Ông bố chồng nói, từ khi Soja nấu ăn, ông lúc nào cũng nơm nớp lo sợ, sợ Soja bỏ thuốc, nên mỗi bữa đều bắt Soja ăn trước. Ông còn nói, lần trước Soja đã bỏ thuốc ba mẹ chồng, đòi cảnh sát bắt Soja đi. Soja nói mình không bỏ thuốc, chuyện đó không thể nói bừa, yêu cầu ông đưa ra bằng chứng. Nhiếp ảnh gia nói, đã thấy bỏ thuốc. Ba mẹ chồng cũng nói, mình bị bỏ thuốc. Nhưng Soja không thừa nhận, ba mẹ chồng còn lao tới đánh. Ông bố chồng bảo thôi đi, lúc đó không báo người bắt, giờ nói lại cũng vô ích. Ông bảo bà mẹ chồng vào trông song sinh, mọi chuyện bên ngoài để ông giải quyết. Ông bố chồng nói, mình nói câu công bằng, tiền của Soja sẽ không lấy nữa, sau này chi tiêu trong nhà để Soja lo, chỉ cần Soja đồng ý, ông đảm bảo cho cô ở lại, không bao giờ đuổi đi nữa. Ông bố chồng nói với Soja, muốn tiếp tục ở lại đây thì sau này phải gánh toàn bộ chi tiêu trong nhà. Soja nói, mình không có tiền, bảo ông muốn làm sao thì làm. Soja đúng là kiểu người lì lợm, nhiều lúc ông bố chồng cũng bó tay với cô. Ông tức giận quay sang than vãn với cảnh sát, nói Soja ở nhà thì lười biếng, không chịu ra ngoài kiếm tiền, còn đuổi cả vợ cả người hầu hạ ông đi. Nếu không vì cô sinh em bé, thì ông tuyệt đối không cho ở lại. Soja nói, vợ cả không phải do cô đuổi đi, mà vì ông bố chồng coi vợ cả như bảo mẫu. Vợ cả chịu không nổi nên mới bỏ đi, giờ ông lại coi cô như bảo mẫu. Chỉ vì cô không nghe sai khiến nên mới bị đe dọa đuổi đi. Ngày nào ông cũng bắt cô xoa bóp cho ông, lúc nào cũng kêu đau chân, suốt ngày chỉ biết sai người hầu hạ, ăn xong thì ngủ dậy lại ăn, còn thường xuyên đánh cô. Ông bố chồng nói, không làm sai thì sao bị đánh, huống chi cô là con dâu, có nghĩa vụ phải hầu hạ ông. Ông và Soja cãi nhau không ngừng, làm cảnh sát đứng cạnh nghe mà choáng. Cảnh sát liền ngắt lời họ, nói với ông bố chồng, hôm nay nhất định phải để Soja ở lại. Ông bố chồng nói, Soja muốn ở lại thì phải nghe lời ông, đó là giới hạn cuối cùng của ông. Soja đồng ý. Hai bên coi như đạt được thỏa thuận, Soja lại tiếp tục ở lại đây. Cả ngày chưa gặp con, Soja rất xót ruột, cô bế bé trai lên hôn liên tục. Ba mẹ chồng liên tục ngăn cản, không cho cô chạm vào bé. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng dừng lại, nói mình đã đồng ý cho Soja ở lại. Sau đó ông nói với Soja, lần này là cô cầu xin được ở lại, cho nên sau này toàn bộ việc nhà và nấu ăn do cô làm, bao gồm cả chăm cặp song sinh, và không được có bất kỳ oán than nào. Nói xong, ông còn yêu cầu cảnh sát làm chứng, nếu Soja không nghe lời thì có thể bị đuổi đi bất cứ lúc nào. Ông bố chồng lúc nào cũng cao tay hơn, lúc nào cũng chiếm phần lợi. Cảnh sát thấy ông làm vậy là quá đáng, nói Soja mang theo lũ trẻ rất vất vả, việc nhà không thể để cô một mình gánh hết. Ông bố chồng nói, mình đã nói trước, Soja làm không đúng thì vẫn sẽ bị đuổi. Theo sắp xếp của ông, Soja bắt đầu pha sữa cho song sinh, nửa bình nước, cô cho vào 3 thìa sữa, bị ông bố chồng nhìn thấy, lập tức mắng cho một trận, nói cô không biết tiết kiệm, cho nhiều sữa thế làm gì, trẻ ăn không hết chẳng phải lãng phí sao. Ông đúng là keo kiệt, đến cả cháu uống sữa cũng quản. Soja biết ông cố tình gây sự nên sợ hãi không dám cãi, cúi đầu chuẩn bị cho con bú. Lúc này ông bố chồng lại lên tiếng, bắt cô đưa bình sữa cho bà mẹ chồng, bảo bà mẹ chồng ở đây cho trẻ bú, gọi Soja ra ngoài nói chuyện. Soja đi ra ngoài. Ông bố chồng nói, sân đã 1 ngày chưa dọn, bắt cô dọn ngay. Soja nói lát nữa sẽ dọn, vì còn một bé chưa được pha sữa, pha xong rồi sẽ ra dọn sân. Ông không đồng ý, nói bà mẹ chồng sẽ pha cho bọn trẻ, bảo cô cứ yên tâm. Soja nói bà mẹ chồng không biết chăm trẻ, nếu biết chăm thì đã không để con đói cả ngày. Ông bố chồng nói, sữa cô pha quá nhiều, 3 thìa lúc nãy là đủ cho cả 2 đứa, cấm cô quay lại pha sữa, bắt cô dọn sân ngay, không dọn sân thì ra khỏi nhà. Ông bố chồng giờ có một tật xấu, không đánh mắng Soja thì ngứa tay, còn Soja thì cũng vậy, đi được rồi, lại quay về chịu khổ, tự chuốc lấy đau khổ. Soja than phiền vài câu, ông bố chồng lại cảnh cáo,
nếu sân còn chưa dọn sạch thì sẽ tiếp tục đánh Soja. Soja sợ hãi vội đứng dậy, cầm chổi bắt đầu quét sân. Khi Soja đang quét dọn, ông bố chồng cứ bám theo phía sau, cầu nhàu không ngừng nghỉ. Soja nổi giận, cô ném chổi xuống đất, nói mình không quét nữa. Ông bố chồng lại có cớ để đánh cô, cầm giày định lao vào đánh. Mãi tới khi Soja đồng ý tiếp tục dọn sân, ông ta mới chịu dừng lại, sợ Soja lười biếng. Ông bố chồng ngồi canh chừng suốt. Một lúc sau, bà mẹ chồng cũng đi ra. Bà ta mang theo quần áo bẩn, ném thẳng vào chậu, rồi bắt Soja dọn xong sân thì giặt đồ, giặt sạch quần áo cho bà ta. Soja tức giận lật úp cả chậu. Dù ông bố chồng đã đồng ý cho Soja ở lại, nhưng cuộc sống của cô còn tệ hơn trước. Ông bố chồng luôn theo dõi từng hành động. Soja vừa mới ngủ dậy, ông ta đã xông vào phòng, bắt cô dọn phòng thật nhanh, rồi ra ngoài nấu ăn, làm việc nhà. Soja nói mình đã hiểu. Trước khi đi, ông còn cảnh cáo, lát nữa sẽ quay lại kiểm tra, xem phòng có sạch hay không. Ông bố chồng đúng là lo chuyện bao đồng. Phòng người khác cũng đòi kiểm tra, chỉ vì quá rảnh rỗi. Ông ta rời đi. Soja lấy túi xách của mình, cho quần áo của cặp song sinh vào. Không biết có phải lại chuẩn bị trốn đi. Khi Soja đang thu dọn, bà mẹ chồng bước vào. Bà ta xem qua bọn trẻ, rồi ngồi đối diện Soja. Thấy cô lại nhét đồ vào túi, bà ta hỏi có phải định bế con bỏ trốn. Soja cúi đầu, không thèm đáp lại. Bà mẹ chồng thấy Soja im lặng, liền úp chậu lên người cô. Soja nói bọn trẻ đang ngủ, cô không muốn đôi co, bảo bà ta đừng gây chuyện. Nhưng bà mẹ chồng dựa vào ông bố chồng, tiếp tục gây sự với Soja. Bà ta đánh giá quá cao bản thân, tưởng Soja không dám phản kháng, ngờ đâu bị đồ vật ném trúng. Thấy Soja dám phản kháng, bà mẹ chồng kéo cô ra ngoài, la hét vì dám đánh bà ta, bắt Soja rời khỏi nhà, không cho ở lại nữa. Soja nói bà ta là người ra tay trước, cô chỉ phản kháng lại mà thôi. Trời đột nhiên đổ mưa, bà mẹ chồng thấy mưa, lập tức đẩy Soja ra sân, bắt cô đứng mưa cho chừa. Mưa mỗi lúc một lớn, Soja đành né dưới mái hiên. Bà mẹ chồng còn la hét, nói mái hiên là của mình, không cho Soja trú mưa. Lúc này, ông bố chồng xuất hiện, bắt Soja xin lỗi bà mẹ chồng, nếu không thì cấm cô trú mưa. Soja thả ướt mưa, cũng không chịu cúi đầu. Soja đứng ngoài trời bị mưa xối xả, mưa lúc này càng lúc càng nặng hạt. Ông bố chồng bắt cô xin lỗi bà mẹ chồng, chỉ khi xin lỗi xong mới cho vào nhà trú mưa. Soja nói mình không sai, tại sao phải xin lỗi bà mẹ chồng? Bà mẹ chồng nói, Soja còn cứng miệng, không xin lỗi thì đừng hòng vào nhà. Soja chẳng quan tâm nhiều, vì người cô đã ướt sũng. Cô liền chạy về phía nhà, định vào thay quần áo. Ông bố chồng không cho vào nhà, chỉ cho đứng ngoài sân trú mưa. Soja nói, quần áo đã ướt hết, phải vào thay đồ, không thì sẽ bị cảm. Bà mẹ chồng không cho, bà lại đẩy Soja ra sân. Ông bố chồng còn giúp sức. Soja đứng ngoài sân, không né tránh nữa, cứ để mặc mưa xối xuống. Chẳng mấy chốc quần áo ướt đẫm. Soja nói với ông bố chồng, nếu để tôi cảm lạnh thì không chăm nổi cặp song sinh, cũng không nấu cơm cho mọi người. Xem lúc đó các người tính sao? Ông bố chồng nói, Soja dám lấy bệnh ra uy hiếp. Ông còn cầm dây ném về phía cô, nói tuyệt đối không nhượng bộ, cứ để Soja đứng ngoài mưa. Soja cũng thật là, thà chịu khổ thế này, chi bằng ra ngoài thuê nhà ở. Quần áo Soja đã ướt sũng, cô cũng sợ mình bị cảm, nên cầu xin ông bố chồng cho đứng dưới mái hiên trú mưa. Ông bố chồng đồng ý, nhưng bà mẹ chồng không chịu, bà lại đẩy Soja ra ngoài. Ông bố chồng vẫn bắt Soja xin lỗi. Ông nói với cô, tôi tha cho cô rồi, nhưng bà mẹ chồng thì chưa, nếu không xin lỗi thì vẫn không được trú mưa. Soja nói, lần này không vào nhà, chỉ đứng dưới mái hiên thôi, nhưng cả hai đều nói không, không xin lỗi thì đứng ngoài mãi. Soja chỉ vào bà mẹ chồng, nói lần này là bà gây chuyện, không liên quan tới tôi không hề sai, tại sao bắt tôi xin lỗi? Ông bố chồng nói, bà mẹ chồng lớn tuổi hơn, cô nhường bà một chút không được sao, mau xin lỗi đi, không thì cứ tiếp tục đứng ngoài mưa. Soja vẫn không chịu xin lỗi, cô sẽ không thỏa hiệp, cô lại chạy về phía nhà. Bà mẹ chồng tiếp tục ngăn cản, lại đẩy cô ra ngoài. Bên ngoài mưa như chút, Soja ướt từ đầu tới chân, cô muốn vào nhà trú mưa, nhưng bà mẹ chồng không cho, bà lại đẩy cô ra ngoài, bắt tiếp tục đứng mưa. Ông bố chồng im lặng,
chỉ banh bà mẹ chồng, vẫn ép Soja xin lỗi. Soja cũng đủ cứng rắn, cô khăng khăng mình không sai, tại sao phải xin lỗi, nhất quyết không xin lỗi. Nói xong lại lao vào nhà, bà mẹ chồng còn nhân cơ hội đánh cô một cái. Mưa lúc này càng lúc càng to, Soja cuối cùng cũng không phải đứng ngoài mưa, có lẽ vui mừng hơi sớm. Khi tôi vào tới phòng khách thì thấy bà mẹ chồng lại đẩy Soja ra ngoài, miệng bà vẫn lải nhải, không xin lỗi thì đừng hòng trú mưa. Bà mẹ chồng đúng là đồ phá làng phá xóm, chuyện gì cũng muốn xen vào, bà đúng là kẻ gây rối. Nói xong, Soja lại bị đẩy ra sân, Soja ngã xuống đất bật khóc, ai nhìn cũng thấy cô uất ức. Cô từng nghĩ sinh cho Abu cặp long phụng, cô từng nghĩ những ngày sau này sẽ êm ả, không ngờ cuộc sống hiện tại lại rối tung, không những không có được căn nhà lớn như đã hứa, mà còn phải gánh hết mọi việc trong nhà, lại còn thường xuyên bị bà mẹ chồng bắt nạt. Những ngày thế này, thật sự không thể sống nổi. Quần áo của Soja cũng đã ướt sũng, nằm mãi dưới đất như vậy cũng lạnh, cô co người ngồi dậy. Ông bố chồng thấy Soja cứ ngồi như vậy, liền bước tới kéo cô dậy, cho cô vào đứng dưới mái hiên trú mưa. Ông làm vậy, không phải vì mềm lòng, mà vì sợ Soja bị cảm. Nếu cô bị bệnh, thì ai làm việc nhà, lại còn cặp song sinh cần chăm sóc, nhỡ lây cảm cho bọn trẻ, ông lại phải bỏ tiền đi khám bác sĩ. Nghĩ tới đó, ông kéo Soja đứng dậy, bảo cô vào phòng thay quần áo. Vừa tới cửa thì lại bị bà mẹ chồng chặn lại. Bà ta vẫn không cho Soja vào, nói cô nhất định phải xin lỗi bà. Bà mẹ chồng đúng là cứng đầu, Soja đã như vậy rồi, bà vẫn không buông tha. Ông bố chồng kéo Soja vào phòng thay đồ, vì người cô đã bị mưa làm ướt hết, nếu không thay sẽ bị cảm thật. Bà mẹ chồng thấy vậy, lại ngăn cản. Bà nói nên để Soja bị cảm, chỉ khi cô bị bệnh, bà ta mới hả giận. Ông bố chồng bảo thôi đi, Soja đã ướt hết rồi, coi như đã bị phạt, không cho bà mẹ chồng gây chuyện nữa. Bà mẹ chồng vẫn không chịu, nhất quyết không cho Soja vào thay đồ, bắt cô tiếp tục đứng mưa. Ông bố chồng đẩy bà mẹ chồng ra, nói cặp song sinh sắp đói rồi, còn chờ Soja cho bú. Bà mẹ chồng vẫn không nghe, bà lại tới đuổi Soja, nói trẻ đói thì uống sữa bột, bà có thể pha sữa cho bọn trẻ. Bà mẹ chồng khỏe tay khỏe chân, bà lại đẩy Soja ngã xuống. Thấy Soja ngã, bà mẹ chồng vui ra mặt, lần này khiến ông bố chồng nổi giận. Ông nói bà mẹ chồng đang làm loạn, bắt bà vào trong, không cho can thiệp chuyện bên ngoài nữa. Bà mẹ chồng bỏ đi, ông bố chồng lại kéo Soja dậy, bảo cô mau vào phòng thay quần áo. Soja bị bà mẹ chồng hành hạ không nhẹ, có lẽ Soja lại đang nghĩ tới chuyện bỏ thuốc. Soja là người thù dai, không hiền lành như vợ cả. Có vẻ Soja bị thương ở chân, cô khập khiễng đi vào nhà, mới đi vài bước đã dừng lại, hóa ra là quần áo. Nước còn nhỏ giọt, Soja vắt khô quần áo, vắt hết nước ra. Lúc này bà mẹ chồng lại gây sự, bà vẫn không cho Soja vào, còn buông lời khó nghe, bắt Soja tiếp tục đứng ngoài. Bà mẹ chồng lúc trẻ chắc cũng chẳng tốt đẹp gì, bà hẳn từng đối đầu với mẹ chồng, không thì cũng không độc ác như vậy, xấu xa đến mức có kinh nghiệm. Ông bố chồng gọi Soja vào, nhưng thấy bà mẹ chồng đứng đó, cô không dám. Ông bảo cô đừng sợ, ông sẽ trông chừng bà mẹ chồng. Nhưng dù ông nói thế nào, Soja vẫn không dám. Bà mẹ chồng không nói nhiều nữa, bà lại ra ngoài đẩy Soja ngã lần nữa. Giờ bà mẹ chồng nhìn Soja là thấy chướng mắt, cứ để hai người họ tiếp tục gây chuyện. Bà mẹ chồng quá độc ác, nhưng Soja cũng là tự chuốc lấy. Trước đó cô từng bắt nạt vợ cả, giờ thì những việc ấy quay lại giáng lên chính cô. Ông bố chồng thấy thời điểm đã đủ, ông bắt đầu đóng vai người tốt. Ông kéo Soja khỏi vũng nước, rồi nắm tay cô, dẫn cô vào nhà. Tới cửa, ông bảo Soja đứng đợi ở đây. Ông đi xem bà mẹ chồng đã đi chưa. Ông bố chồng gặp bà mẹ chồng, bảo bà đừng làm khó Soja nữa, cho cô vào thay quần áo. Bà mẹ chồng nói không được, người cô toàn nước, bắt ra kho thay đồ. Nói xong, bà ném bộ đồ của Soja xuống đất, ném thẳng trước mặt cô. Soja nhặt quần áo lên, vừa khóc vừa đi về phía kho. Hôm nay, bà mẹ chồng đã hả giận, bà vào phòng cho cặp song sinh uống sữa bột, nhưng bà vui mừng quá sớm. Soja sẽ không bỏ qua chuyện này, những ngày sau, bà mẹ chồng sẽ không yên đâu.
Quần áo xô ra đúng là ướt sũng, nước nhỏ ướt cả nền kho. Xô ra cầm quần áo thay ra, bỏ vào chậu, để mai giặt. Sau đó, cô định vào phòng xem con. Ba mẹ chồng thấy cô vào, lại chặn không cho. Ông bố chồng nói, cho xô ra vào chăm con đi, bà cũng nghỉ ngơi đi. Ba mẹ chồng vẫn không cho, tiếp tục gây sự với xô ra. Không biết hôm nay bà bị gì, cứ bám lấy xô ra không buông, giống như trước kia bám vợ cả. Xô ra được ông bố chồng giúp vào phòng. Cô nằm dưới đất nhìn đứa bé, như đang tính chuyện ôm con bỏ trốn. Ba mẹ chồng lại theo vào, ngồi đối diện xô ra. Bà đúng là không chịu buông tha.